Tuần mới của trường dạy nghề Bách khoa Hà Nội được bắt đầu với lễ khai giảng lớp mới chuyên ngành sửa chữa ô tô. Đây cũng là khoảng thời gian những kỹ thuật viên ô tô tương lai lần đầu được tiếp xúc với những khái niệm cơ bản về nghề thông qua những trao đổi của thầy Lê Bình, trưởng phòng đào tạo trường dạy nghề Bách khoa Hà Nội cũng như các thầy giáo ở tổ chuyên môn. Không có đoạn đường nào là trải đầy hoa hồng, nhưng với bản lĩnh và nhiệt huyết của tuổi trẻ, nhà trường tin chắc rằng các bạn sẽ thật thành công trên con đường mà mình đã lựa chọn.